chú chó Husky và những con chó khác sinh ra những đứa trẻ sẽ trông như thế nào. Đầu tiên là những đứa trẻ đầu được sinh ra bởi chó Husky và chó Beauty. Không ngờ lại là như vậy. Đôi mắt như chó Husky và có một chút hơi giống Beauty. Màu lông giống hệt màu lông của chó Husky. Trông nó rất nhỏ nhắn và trông giống như Beauty. Tính cách của nó là một phần di truyền từ bố mẹ. Thứ hai, đứa con của chó Husky và chó Labrador là như thế này. Tai nó giống chó Labrador, mắt bên phải giống chó Husky, còn bên trái giống như chó Labrador. Tôi đã không thể nhịn cười hết lần này đến lần khác. Đứa con thứ ba của chó Husky và chó Akito trông thế này. Cơ thể của nó giống y hệt người mẹ Akito, chỉ có đôi mắt giống như người bố Husky. Trông nó giống như Husky vậy, và đặc biệt lạnh nhạt, kể cả nó mắc lỗi hay trước mắt, nó cũng giống hệt con chó Husky. Thứ tư, đứa con của chó Husky và chó Koki. Hóa ra là như vậy, chân ngắn hoàn toàn di chuyển từ người mẹ Koki. Màu lông được thừa hưởng từ người bố Husky. Đứa trẻ này rất nóng tính, trực tiếp nhe răng với chó Koki. Khi nó còn nhỏ, tai của nó rất to. Cách của đứa trẻ này bước đi khiến tôi bật cười. Xem chú chó dễ thương nào bạn thích nhất ở phần video nhé. Chúng ta hẹn gặp lại.